gạch nó mắc không các bạn. Chiếc xe được trang bị máy Ôn 40 rất là khủng các bạn nhé. Và đây hệ thống gầm cầu của em nó. Đây hệ thống phanh hơi lốc kê này các bạn nhé. Các bạn có thể thấy lốp đôi của nó này rất là to. Lốp chống đây 650 chừng 16 các bạn nhé. Chiếc xe được trang bị hệ thống gạt mưa, đèn led. Và đây là hệ thống còi hơi các bạn nhé, còi sen. Chiếc xe được trang bị quả bình ắc quy 150 ampe, quá là to. Và đây là một cụm cắn mát.